dịch cho chương trình ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, we would like to warmly welcome you to Royal Seafood today. Standing next to me is Miss Thanh Thảo, the host for today's delegation welcome event organized by Royal Seafood, and my name is An, the interpreter for the event tonight. Kính thưa quý vị, trên hành trình 20 năm theo đuổi sứ mệnh của hải sản tươi ngon nhất ở vùng biển trên thế giới và phục vụ người Việt trong những món ăn xuân vầy hạnh phúc, hải sản Hoàng Giang ngày hôm nay rất vinh dự được chào đón phái đoàn thương mại thủy hải sản Atlantic Canada đã dành thời gian đến giao lưu cùng với đoàn hải sản Hoàng Giang. Ladies and gentlemen, on the 20-year journey in the mission of bringing fresh seafood from all seas worldwide to serve Vietnamese people through happy meals, today Royal Seafood is very honored to welcome the Atlantic Seafood Trade Delegation from Canada who have spent time to visit the company. Có mặt tại sự kiện ngày hôm nay, về phía hải sản Hoàng Gia xin trân trọng được giới thiệu ông Trần Văn Trường, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Quốc tế Hải sản Hoàng Gia. Regarding Royal Seafood, I would like to introduce Mr. Trần Văn Trường, CEO of Royal Seafood. Và Phan Sắc Cẩm Ly, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Quốc tế Hải sản Hoàng Gia. Ms. Phan Sắc Cẩm Ly, Deputy CEO of the company. Về phía phái đoàn hải sản Hoàng Gia vô cùng vinh dự được chào đón ngài Seafood, Bộ trưởng Ngư nghiệp tỉnh Nova Scotia, Canada. Royal Seafood is honored to welcome Mr. Steve Craig, Minister, Nova Scotia Department of Fisheries and Aquaculture. Cùng với đại diện phái đoàn đến từ các tỉnh Nova Scotia, New Brunswick, Newfoundland and Labrador và Prince Edward Islands. With the trade delegation from Nova Scotia, New Brunswick, Newfoundland, Labrador and Prince Edward Islands. Cùng với đại diện các doanh nghiệp đến từ đến từ vùng Đại Tây Dương Canada. With the representatives from the Atlantic, Canada. Hải sản Hoàng Gia cũng rất vinh dự được đón tiếp các đối tác chiến lược tại Việt Nam, đại diện các quý báo uy tín đã gắn bó và đồng hành với hải sản Hoàng Gia trong nhiều năm qua. Royal Seafood is also very honored to welcome strategic partners in Vietnam, representatives of prestigious newspapers who have accompanied Royal Seafood for many years. Và cuối cùng nhưng không thể thiếu đội ngũ ban giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn hải sản thương mại hải sản Hoàng Gia. Last but not least, the board of directors of our company. Ngày hôm nay hải sản Hoàng Gia rất hân hạnh được đón tiếp ngài Seafood, Bộ trưởng Ngư nghiệp tỉnh Nova Scotia, Canada cùng với phái đoàn thương mại bao gồm 8 đại diện hiệp hội thủy sản và 11 công ty hải sản lớn nhất tại vùng Atlantic Canada đã đến thăm và giao lưu với hải sản Hoàng Gia. Today, Royal Seafood is very honored to welcome Honorable Steve Craig and the trade delegation to come and visit us. Of Royal Seafood to welcome Mr. Steve Craig, the Minister of Fisheries and Aquaculture of Nova Scotia, with the representatives from New Brunswick, Prince Edward Island, Newfoundland and Labrador, and the trade delegation from Atlantic of Canada. And we're also honored to welcome leaders of leading retailers in Vietnam like Mega Market, Gold Market, Lotte Mart and Coop Mart, leaders of the restaurants and hotel in Vietnam, representatives of media and our distinguished guests. Kính thưa quý vị, thì trong suốt hành trình 20 năm phát triển vừa qua thì hải sản Hoàng Gia không ngừng nỗ lực để mà xây dựng sự tin cậy cùng các đối tác lớn trên thế giới trong ngành hải sản từ Hoa Kỳ, Úc, Ireland, Hàn Quốc, và Nhật Bản và đặc biệt là Canada. Ngày hôm nay thì nỗ lực của chúng tôi đã được minh chứng bằng sự tin cậy của phái đoàn Canada. Họ đã vượt qua 13.740 km từ Canada qua đây để cùng tham dự sự kiện ngày hôm nay với chúng ta. Và chúng tôi tin rằng sự tin cậy này sẽ tiếp tục mang đến những cơ hội giao thương lớn giữa các cái doanh nghiệp ở bên Canada và ở vùng Nova Scotia nói riêng và các cái vùng Atlantic Canada nói chung. Ladies and gentlemen, during 20-year journey in our development, Royal Seafood is trying our best to gain the trust from leading partners in the world in the seafood like the US, Australia, Ireland, Korea, Japan and especially Canada. Today, our effort is proved by the trust from the trade delegation in Canada who has come a long way with us to join our event tonight. And we believe that the trust will continue to bring the opportunities
for the companies in Nova Scotia in particular and the Atlantic area in Canada in general. Cơ hội giao thương này không chỉ dừng lại cho hải sản hoàng gia mà còn được kết nối với các doanh nghiệp bán lẻ hàng đầu Việt Nam để không những cái hải sản Canada được giới thiệu rộng rãi hơn nữa với người tiêu dùng Việt Nam, mà khi mà văn hóa ẩm thực của Việt Nam thì ở trên thế giới thì bây giờ cũng rất là nhiều người biết đến và được ưa chuộng. Về điều này thì chúng tôi đã và đang làm việc với các cơ quan ban ngành, với các cơ quan của chính phủ để tiếp tục các hoạt động nhập khẩu các mặt hàng hải sản quốc tế và xuất khẩu hải sản Việt Nam đi quốc tế trong tương lai. Để biến cái việc giao thương của ngày hôm nay thành hiện thực thì Hải sản Hoàng gia cũng sẽ cam kết là hợp tác sâu hơn với các cái doanh nghiệp mà đã có mặt ngày hôm nay ở đây. This event is not only for Royal Seafood but for the leading retailers in Vietnam, so that Canadian seafood can be introduced to Vietnamese people and Vietnamese seafood can be introduced to the Canadian people when the Vietnamese culinary is more and more famous worldwide. In this regard, we are working with the ministries and branches of the government to accelerate the import of the seafood worldwide and export of Vietnamese seafood in the future. To turn this business opportunity into the reality, Royal Seafood is committed to deeper cooperation with the seafood companies presenting here. Và qua đó thì chúng tôi cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ đồng hành của Đại sứ quán cũng như là các cái cơ quan ban ngành của Canada để thắt chặt hơn nữa mối giao thương giữa Việt Nam và Canada. Qua đó thì góp phần cũng gia tăng cái kim ngạch xuất khẩu, nhập khẩu của hai nước Việt Nam và Canada chúng ta. Một lần nữa thì tôi cũng xin chân thành cảm ơn ngài Bộ trưởng yes. Và các phái đoàn thương mại hải sản Atlantic Canada. Trân trọng cảm ơn sự có mặt của các đối tác, đại diện các tập đoàn bán lẻ cũng như các chủ nhà hàng, khách sạn tại Việt Nam. Xin chúc cho chúng ta có một buổi kết nối thật là thành công. Tốt, xin cảm ơn rất là nhiều. And I would like to receive the support from the representatives from Seafood from Canada to deepen our relationship between Vietnam and Canada and to increase the export revenue of the two nations. And once again, I would like to thank you, Mr. Steve Craig, for your presence today. And I would like to thank you, the trade delegation from Atlantic Canada. And I would like to thank you, the presence of the strategic partners of the media and our honored guests, and I would like to wish you a happy and successful event tonight. From lobster, snow crab, cold water shrimp and oysters, just to name a few, we now have over 160 products that we ship to over 130 countries. And together, our 4 provinces account for over 70% of all of Canada's seafood exports. And in 2021, seafood exports from Canada were valued at $4.6 billion. Từ tôm hùm đến cua tuyết cũng như là tôm nước lạnh và những cái loại hàu cũng như là ốc, vẫn còn rất nhiều sản phẩm nữa. Thì hiện giờ chúng tôi đã có 160 sản phẩm được xuất khẩu sang 130 quốc gia. Cùng với nhau thì 4 tỉnh mà tôi đã đề cập chiếm 70% xuất khẩu hải sản của Canada. Và trong năm 2021 thôi thì xuất khẩu của vùng Atlantic của Canada về thủy hải sản đã ước đạt là 4,6 tỷ đô la. Canada and Vietnam are celebrating the 50th anniversary of bilateral diplomatic relations in this year of 2023. And Vietnam is Canada's largest trading partner in the Association of Southeast Asian Nations and the Indo-Pacific region since 2015. Canada và Việt Nam đang kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao của hai nước trong năm 2023 này. Và tại khu vực Đông Nam Á thì Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Canada.
Our bilateral trade has reached $14 billion in 2022, and we look forward to working with partners like you to build and strengthen our business relationship and partnership with Vietnam. Thương mại song phương giữa hai nước đạt 14 tỷ đô la trong năm 2022 và chúng tôi cũng rất là mong muốn có được những cơ hội có quan hệ đối tác với quý vị ở đây để có thể xây dựng và phát triển mối quan hệ kinh doanh cũng như là quan hệ với Việt Nam. Vietnam is the fourth largest exporter of fish and fishery products in the world. The estimated annual per person fish and seafood consumption in Vietnam is about 37 kilograms, which makes it the 23rd largest per capita fish and seafood consumer in the world and the 13th in the Indo-Pacific region. Nếu mà xét về xuất khẩu cá cũng như là các sản phẩm thủy sản thì Việt Nam xếp thứ tư trên thế giới. Còn về lượng tiêu thụ các sản phẩm từ thủy sản ở trên đầu người thì Việt Nam trung bình mỗi năm một người Việt Nam tiêu thụ 37 kg. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là trên thế giới thì Việt Nam xếp thứ 23 và ở khu vực Ấn Độ, Thái Bình Dương thì Việt Nam xếp thứ 13 nếu mà xét về lượng tiêu thụ các sản phẩm thủy sản trên đầu người trong một năm. We know Vietnamese people enjoy good quality seafood, and Atlantic Canada is the place for you to go to get it. Chúng tôi biết rằng người Việt Nam rất là yêu thích các sản phẩm hải sản tươi ngon bổ dưỡng và vùng Atlantic Canada là một nơi rất phù hợp để có thể cung cấp cho quý vị những sản phẩm như thế. We have hard-working people in our coastal communities building their lives and livelihoods on the water. Fishing, farming, harvesting, and perfecting the care it takes to bring our seafood from the cold Atlantic Ocean to the tables and families around the world. And certainly Royal Sea does that very good. Những người dân ở khu vực Atlantic của Canada họ đã có công ăn việc làm cũng như là cải thiện sinh kế của mình thông qua các hoạt động như là đánh bắt, nuôi trồng và họ khai thác cũng như là họ tăng giá trị cho các sản phẩm của họ, và thông qua đó thì họ đã mang những sản phẩm thủy hải sản tươi ngon này đến bàn ăn của mọi người trên thế giới. Please know that we are here to help. My government is here to help. The consulate is here to help. We are hoping that some of you may visit, if you haven't already, Atlantic Canada and benefit from our hospitality, which is every bit as gracious as yours this evening. And Mr. Chung and Miss Lee, thank you very much for your hosting this evening. I wish everybody a wonderful evening. Thank you. Và chính phủ của chúng tôi cũng như là lãnh sự quán Canada cũng sẽ cam kết là hỗ trợ nhiệt tình cho cái mối quan hệ này có thể được phát triển lâu dài. Chúng tôi có hy vọng là nếu mà quý vị có thời gian thì quý vị có thể đến thăm Canada cũng như là vùng Atlantic Canada để chúng tôi có thể đáp lại tấm chân tình cũng như là sự đón tiếp nồng nhiệt của quý vị như quý vị đã đón tiếp chúng tôi trong buổi lễ ngày hôm nay. Và chúng tôi xin chúc quý vị và tất cả mọi người ở đây một buổi tối thật là nồng nhiệt và thành công.